Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một cách làm bánh trứng cuộn vừa nhanh vừa dễ, nhưng mà thành phẩm thì rất là giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ lấy 140g bơ lạc không muối, cắt hạt lựu và cho vào lò vi sóng khoảng 1 phút. Phần trứng trong công thức, Hana sử dụng 2 trứng gà. Mình sẽ đập trứng cho vào tô, sau đó thêm vào 50g đường cát. Mình sẽ dùng phối lông và đánh cho đường tan. Khi đường và trứng đã tan hoàn toàn thì mình sẽ cho phần bơ vào trộn đều. Rây vào hỗn hợp bơ và trứng 80g bột mì đa dụng, 20g tinh bột bắp và một ít muối. Sau đó thêm vào 20g bột hạnh nhân. Bột hạnh nhân giúp bánh giòn ngon hơn, đồng thời tăng thêm hương vị, và 25g kem sữa béo. Mình sẽ trộn đều hỗn hợp này lại cho tới khi hỗn hợp thật là hòa quyện với nhau. Nếu không có kem sữa béo, cô bác, anh chị và các bạn mình thay bằng nước cốt dừa cũng được. Nếu thích, cô bác, anh chị và các bạn có thể thêm vào 1 muỗng cà phê mè đen. Mình sẽ trộn đều phần hỗn hợp này lên một lần nữa và để khoảng 15 phút cho bột nở. Sau 15 phút, mình sẽ trộn đều bột lên. Phần bột lúc này đã sánh đặc hơn. Trước khi làm bánh, mình cần phải đi chuẩn bị lò cho thật là sạch. Sau đó dùng khăn giấy lau khô. Để đổ bánh, cô bác, anh chị và các bạn mình cần chuẩn bị 2 cái chảo có đáy băng, hoặc là một cái chảo và một cái nồi giống như của Hana. Mình sẽ đun nóng cả hai nồi và chảo này trên bếp ở lửa vừa. Khi chảo đã cảm thấy bắt đầu nóng thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ giảm nhiệt cả hai chảo xuống ở nhiệt độ thấp. Múc khoảng 1 muỗng canh bột cho vào chảo và lấy cái nồi khác, mình sẽ ấn lên bột. Và mình để khoảng 30 giây thì mình sẽ nhấc nồi ra. Sau đó mình sẽ dùng một ống tròn nhỏ có quấn giấy bạc và mình sẽ quấn bánh lại. Phần nồi sau khi mình nhấc ra khỏi chảo thì mình dùng khăn giấy lau cho sạch bơ và đặt lên bếp đun nóng trở lại. Phần tráng bánh này, Hana có thử dùng giấy nến để đặt lên mặt bột, nhưng mà khi lấy ra thì phần bột này, một là dày, hai là mỏng quá, tạo hình không được đẹp, và phần bơ bên ngoài cũng không được bốc hơi. Vì vậy bánh sẽ không ngon và giòn bằng. Đó là lý do trước khi làm, tại sao Hana lại chỉ dẫn rất là kỹ phải rửa lò cho thật là sạch. Vì nếu mà Hana làm mà không quay lại thì có thể cô bác, anh chị và các bạn sẽ nói là mình làm dơ và không muốn ăn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có một cái muỗng tròn để múc bột giống như của Hana thì phần bánh sẽ tròn và đẹp hơn. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết bột. Trong khi làm bánh, nếu cô bác, anh chị và các bạn thấy xung quanh chảo có đọng nhiều bơ thì mình sẽ loại bỏ phần bơ này, sau đó dùng khăn giấy lau sạch chảo. Và mình tiếp tục đổ bánh.
Đây là công thức Hana cảm thấy rất là dễ, nhưng mà thành phẩm thì rất là thơm ngon và rất là giòn. Tùy theo màu sắc của bánh vàng nhiều hay vàng ít mà cô bác, anh chị và các bạn có thể điều chỉnh thời gian nấu. Vì bột này chứa rất là ít nước nên mình chỉ cần ấn bột thành một lớp mỏng thì bánh sẽ rất là giòn. Nếu chảo của cô bác, anh chị và các bạn không đủ bằng thì miếng bánh sẽ dày và không được giòn. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn có thể cho bánh trở lại lò nướng và mình nướng sơ lại ở nhiệt độ thấp thì bánh sẽ giòn và ngon hơn. Bánh sau khi để nguội một chút thì nó rất là giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình không ăn hết thì mình có thể cho vào hộp và đậy kín lại. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.